Thành phố Hồ Chí Minh là đầu tàu kinh tế của cả nước. Thành phố Hồ Chí Minh là thành phố đông dân nhất của nước ta. Thành phố Hồ Chí Minh là miền đất hứa của nhiều người. Và dù có sáp nhập hay không, Thành phố Hồ Chí Minh vẫn dẫn đầu những tiêu chí này, vẫn là thành phố chói sáng trên bản đồ của Việt Nam. Nhưng tên gọi Thành phố Hồ Chí Minh có từ khi nào? Những tên gọi khác trong lịch sử của thành phố này là gì? Và Thành phố Hồ Chí Minh trong quá khứ và hiện nay có gì khác nhau? Thành phố Hồ Chí Minh nằm ở Nam Bộ, chính xác là thuộc vùng Đông Nam Bộ của Việt Nam, là cửa ngõ giao thương quan trọng của cả nước. Thành phố trải rộng trên một vùng đất bằng phẳng, thấp trũng với độ cao trung bình chỉ khoảng 1 đến 2 mét so với mực nước biển. Thế nên, chiều cường cũng là một vấn đề hệ trọng với thành phố Hồ Chí Minh. Thành phố được bao bọc bởi sông Sài Gòn. Đây là một dòng sông lớn chảy qua trung tâm, kết nối với các nhánh sông khác như là sông Đồng Nai và sông Nhà Bè. Hệ thống kênh rạch chằng chịt như là kênh Tàu Hũ, kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè không chỉ tạo ra cảnh quan đặc trưng mà còn đóng vai trò quan trọng trong giao thông và thoát nước của thành phố. Với vị trí nằm gần Biển Đông, thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kết nối với các nước Đông Nam Á và kết nối với xa hơn, kết nối với cả thế giới thông qua cảng biển, cũng như sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, một trong những sân bay nhộn nhịp và bận rộn nhất của Việt Nam. Vị trí này giúp thành phố Hồ Chí Minh trở thành đầu mối giao thương từ thời xưa cho đến nay. Trước khi mang những cái tên đậm chất Việt Nam như là Sài Gòn hay thành phố Hồ Chí Minh, vùng đất này từng được gọi là Prey Noko. Đây là một cảng thị sầm uất của người Khmer vào cuối thế kỷ 16. Nhưng tại sao lại là Prey Noko? Prey ở đây có nghĩa là rừng hoặc là vùng đất hoang dã. Noko ở đây có thể được hiểu là thành phố hoặc vương quốc. Như vậy, Prey Noko nên được hiểu là thành phố trong rừng hoặc là vương quốc trong rừng. Tên gọi này đúng là đã phản ánh đặc điểm địa lý của khu vực vào thời điểm đó, khi mà vùng đất này còn là một khu vực trù phú, có nhiều rừng, nhưng cũng là một nơi sầm uất, một cảng thị quan trọng của người Khmer, nơi giao thương nhộn nhịp với những thương nhân từ nhiều nơi như là Trung Quốc, Nhật Bản và xa hơn nữa là cả châu Âu. Thế kỷ 17 bắt đầu chứng kiến những cuộc nam tiến mạnh mẽ hơn nữa của người Việt. Người Việt đã di cư xuống Nam Bộ, hòa mình vào cộng đồng người Khmer và người Hoa. Lúc này, ở Đàng Trong, chúa Nguyễn đã lập phủ Gia Định, lấy Prey Noko làm trung tâm và đặt tên là Sài Gòn. Từ đây, Sài Gòn đã trở thành một đô thị quan trọng, là trung tâm hành chính và kinh tế của Nam Bộ. Nhưng tại sao lại là tên gọi Sài Gòn? Một giả thuyết cho rằng Sài Gòn bắt nguồn từ tên gọi Prey Noko như đã đề cập, nghĩa là thành phố trong rừng ở trong tiếng Khmer. Và khi người Việt đến với vùng đất này vào thế kỷ 17, chúng ta có thể đã biến âm từ Prey Noko thành Sài Gòn theo cách phát âm và cách hiểu của mình. Một giả thuyết phổ biến khác liên quan đến đặc điểm tự nhiên của vùng đất này. Trong tiếng Việt cổ, sài ở đây chỉ một loại cây gỗ hoặc là củi, còn gòn người ta cho rằng liên quan đến cây bông gòn. Cây bông gòn mọc phổ biến ở khu vực này. Theo đó, tên gọi Sài Gòn có thể được hiểu là vùng đất của cây sài và cây bông, ám chỉ một khu vực rậm rạp với nhiều loại cây đặc trưng. Nhưng dù mang ý nghĩa nào đi chăng nữa thì có một thực tế, tên gọi Sài Gòn bắt đầu được sử dụng rộng rãi từ thế kỷ 17. Khi Nguyễn Hữu Cảnh vào đây lập phủ Gia Định và lấy nơi này làm trung tâm. Từ đó, Sài Gòn trở thành tên gọi quen thuộc để chỉ khu vực đô thị phát triển xung quanh sông Sài Gòn, đặc biệt dưới thời chúa Nguyễn và sau này là thời kỳ Pháp thuộc. Dù nguồn gốc chính xác của tên gọi Sài Gòn vẫn là chủ đề tranh luận, thì cái tên này đã gắn bó sâu đậm với lịch sử và văn hóa của vùng đất, trở thành biểu tượng của một đô thị sôi động, nơi giao thoa giữa nhiều nền văn hóa và cũng là nơi giao lưu của nhiều dân tộc. Người Khmer, người Việt và người Hoa ở khu vực chợ lớn cũng góp phần vào sự phát triển của Sài Gòn, biến nơi đây trở thành một trung tâm thương mại sầm uất với các hoạt động buôn bán qua đường sông và đường biển. Nửa sau của thế kỷ 19, thực dân Pháp đã chiếm Sài Gòn, biến nơi đây trở thành thủ phủ thuộc địa của Nam Kỳ. Dưới sự cai trị của Pháp, Sài Gòn được quy hoạch lại với những con đường rộng rãi, những công trình kiến trúc mang phong cách châu Âu như nhà thờ Đức Bà, bưu điện thành phố và dinh thống đốc. Thành phố trở thành trung tâm kinh tế văn hóa của Đông Dương, được mệnh danh là hòn ngọc Viễn Đông vì sự phồn thịnh của nó. Tuy nhiên, đây cũng là thời kỳ mà người dân Sài Gòn kiên cường đấu tranh chống thực dân. So với thành phố Hồ Chí Minh ngày nay thì Sài Gòn cũ tuy là có được mở rộng hơn những phiên bản trước đó nhưng vẫn chỉ giới hạn trong khu vực trung tâm, tương đương với một phần của quận 1, quận 3 và quận 5 ngày nay. Những công trình nổi bật như là dinh thống đốc, nhà thờ Đức Bà, bưu điện thành phố đều nằm trong khu vực nhỏ này. Theo các tài liệu lịch sử, diện tích đô thành Sài Gòn dưới thời Pháp thuộc chỉ khoảng 3 cho đến 4 km vuông,
với dân số chỉ khoảng 100.000 cho đến 200.000 người vào đầu thế kỷ 20. Xung quanh là những vùng đất nông thôn, đồng lúa và làng mạc thuộc tỉnh Gia Định. Sau Hiệp định Geneva năm 1954, Sài Gòn trở thành thủ đô của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa. Thành phố tiếp tục phát triển với sự hỗ trợ của Mỹ, nhưng cũng là nơi diễn ra nhiều cuộc biểu tình, đấu tranh của nhân dân chống lại chế độ tay sai. Năm 1974, Sài Gòn được sáp nhập với tỉnh Gia Định, trở thành thành phố Sài Gòn Gia Định. Ngày nay, thành phố Hồ Chí Minh chưa sáp nhập với ai cũng đã có diện tích là hơn 2.000 km², bao gồm các quận nội thành, các huyện ngoại thành và thành phố Thủ Đức, với dân số hơn 9 triệu người. So với đô thành Sài Gòn ngày xưa, thì quy mô hiện tại lớn gấp hàng trăm lần cả về diện tích lẫn dân số. Sài Gòn ngày xưa chỉ tương ứng với một góc nhỏ của những quận, thì thành phố Hồ Chí Minh bây giờ đã cực kỳ rộng lớn rồi. Và nếu sáp nhập thêm nữa, thêm Bình Dương, thêm Bà Rịa Vũng Tàu thì còn rộng lớn khủng khiếp. Chuyển đến với phần chính của câu chuyện chúng ta ngày hôm nay, đó là tên gọi thành phố Hồ Chí Minh chính thức có từ khi nào. Hơn một năm sau ngày 30 tháng 4 năm 1975 lịch sử, khi cả nước vỡ hòa trong niềm vui thống nhất, vào ngày 2 tháng 7 năm 1976, Quốc hội đã đưa ra một quyết định quan trọng, đổi tên thành phố Sài Gòn Gia Định thành thành phố Hồ Chí Minh. Từ đó tên gọi này chính thức trở thành niềm tự hào của người dân Việt Nam. Nhưng bạn có biết được không, tên gọi thành phố Hồ Chí Minh không phải đợi đến ngày đó mới xuất hiện. Tên gọi này đã vang lên trong trái tim người dân, trên những trang báo, thậm chí cả trên truyền thông quốc tế từ trước đó rất lâu. Chỉ vài ngày sau chiến thắng lịch sử năm 1975 vào ngày 30 tháng 4, chứ không phải đợi đến năm 1976, tên gọi thành phố Hồ Chí Minh đã rực rỡ xuất hiện khắp nơi. Ngày 1 tháng 5 năm 1975, Đài Tiếng Nói Việt Nam phát đi bản tin đặc biệt với bài tường thuật từ Dinh Độc Lập của nhà báo Trần Mai Hạnh, mang tên Thành phố Hồ Chí Minh rực rỡ sao vàng. Cùng lúc, các tờ báo lớn như báo Nhân dân, báo Hà Nội Mới cũng đồng loạt gọi Sài Gòn bằng tên gọi mới, Thành phố Hồ Chí Minh đầy tự hào. Không chỉ ở Việt Nam, cả thế giới cũng nhắc đến tên gọi này. Tạp chí Time nổi tiếng của Mỹ trong số ra ngày 12 tháng 5 năm 1975 đã dành nguyên một số báo để nói về chiến thắng của Việt Nam. Trang bìa in bức họa chân dung Bác Hồ với dòng chữ The Victor, tức là người chiến thắng. Trên bản đồ Việt Nam thống nhất, vị trí Sài Gòn được chú thích rõ ràng, Hồ Chí Minh City. Điều bất ngờ hơn nữa là tên gọi thành phố Hồ Chí Minh không chỉ xuất hiện sau ngày giải phóng. Nó đã được người dân, đặc biệt là người dân Nam Bộ, nhắc đến từ hàng chục năm trước như một cách bày tỏ tình yêu và lòng biết ơn với Bác Hồ. Năm 1954, nhà thơ Tố Hữu đã viết bài thơ Ta Đi Tới, trong đó có những câu thơ đầy cảm xúc như thế này. Ai đi Nam Bộ, Tiền Giang Hậu Giang, ai vô thành phố Hồ Chí Minh, rực rỡ tên vàng. Những câu thơ này cho thấy tên gọi thành phố Hồ Chí Minh đã in sâu đậm trong lòng người dân, ít nhất từ năm 1954, thậm chí có thể sớm hơn. Tên gọi thành phố Hồ Chí Minh không chỉ là một tên gọi bình thường mà là cả một câu chuyện về tình yêu, lòng biết ơn và niềm tự hào của người dân dành cho Bác Hồ. Dù phải đợi đến năm 1976 để tên gọi này chính thức được công nhận, nhưng trong lòng người dân Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định, thành phố này đã mang tên Bác từ những ngày đầu cách mạng. Nhìn rộng ra thế giới, việc đặt tên các danh nhân cho một thành phố là chuyện hết sức bình thường. Ở Triều Tiên, có thông tin cho rằng Triều Tiên từng muốn dùng tên của lãnh tụ Kim Nhật Thành để đặt tên cho những thành phố lớn. Kim Nhật Thành là lãnh đạo đầu tiên của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, là người sáng lập quốc gia và được tôn vinh như một biểu tượng bất diệt. Ông là ông nội của Kim Jong-un. Việc đặt tên các địa danh theo tên ông không phải là điều hiếm ở Triều Tiên. Ví dụ, sau khi ông qua đời vào năm 1994, một số ý kiến trong nội bộ Triều Tiên đề xuất đổi tên thủ đô Bình Nhưỡng thành thành phố Kim Nhật Thành để vinh danh ông. Nhưng đề xuất này không được thực hiện. Có một số thông tin cho rằng thay vì đổi tên Bình Nhưỡng thì hãy đổi tên Seoul, tức thủ đô của Hàn Quốc, là thành phố Kim Nhật Thành, trong bối cảnh giả định Triều Tiên thống nhất bán đảo dưới sự lãnh đạo của mình. Ý tưởng này xuất phát từ tham vọng thống nhất bán đảo Triều Tiên của Kim Nhật Thành. Ông là người thúc đẩy mạnh mẽ, đặc biệt là trong chiến tranh Triều Tiên. Nhưng Việt Nam thống nhất được đất nước, còn Triều Tiên thì không. Và trên thế giới, chúng ta cũng có không ít những thành phố mang tên các danh nhân. Ở Mỹ có Washington DC, đây là thủ đô của nước Mỹ. Thành phố này được đặt theo tên của Washington, tổng thống đầu tiên của nước Mỹ và cũng là một trong những nhà lãnh đạo quan trọng nhất trong cuộc cách mạng Mỹ. Ở Nga có thành phố Saint Petersburg. Những người xem bóng đá thì có lẽ biết đến câu lạc bộ Zenit Saint Petersburg.
Thành phố này được đặt theo tên của Thánh Peter, một tông đồ của Chúa Giêsu, nhưng cũng gắn liền với Sa Hoàng Peter Đại Đế, người đã sáng lập ra thành phố. Ông đã thành lập thành phố vào thế kỷ 18 như một cửa sổ nhìn ra châu Âu của nước Nga và đặt tên theo vị thánh bảo trợ của mình. Trong lịch sử thì thành phố này cũng mang tên một danh nhân khác, đó là Lenin. Trong giai đoạn từ năm 1924 đến năm 1991, thành phố đã từng được đổi tên thành Leningrad để vinh danh lãnh tụ Lenin, người lãnh đạo cuộc cách mạng Nga. Sau khi Liên Xô tan rã, tên Saint Petersburg đã được khôi phục. Hay như ở Nam Mỹ, có rất nhiều thành phố mang tên Bolivar. Những thành phố mang tên Bolivar này xuất hiện ở Venezuela, Colombia, Ecuador và thậm chí là nhiều nước Nam Mỹ khác. Bởi vì chúng được đặt theo tên của Simon Bolivar. Đây là nhà cách mạng Nam Mỹ, người đã dẫn dắt những quốc gia như là Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru và Bolivia giành độc lập từ người Tây Ban Nha. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.